Tại Vũ Hóa Môn, Tuyệt Vân Phong, xoát xoát, phù phù, phù phù phù, mau nhìn bên đó, bên trên là ai, trèo Tuyệt Vân Phong làm gì? Là thần tử Tần Thư. Thần tử Tần Thư, tay không trèo Tuyệt Vân Phong, sao hắn ta không bay lên? Phí lời, nếu như thần tử biết bay, còn cần phải trèo sao? Các người nói như vậy ta mới nhớ ra, thì ra hắn chính là đại danh đỉnh đỉnh, thập bát thần tử Tần Thư phàm thể phàm mệnh đó. Nghe nói, thập bát thần tử vậy mà không cả biết bay, tại sao còn có thể trở thành thần tử? Người ta có một người cha tốt, cha hắn là Tần Phạt Thiên. Thập bát thần tử lần này nghĩ không thông trèo Tuyệt Vân Phong, chắc không phải muốn tự sát chứ. Nói không chừng đâu. Dù gì thì đại hội thần tử sắp bắt đầu rồi, đến lúc đó Vũ Hóa Môn thập bát thần tử tụ tập. Nghe nói thần tử danh không xứng thực sẽ bị mất đi vị trí thần tử đấy. Đi đi, tránh ra. Liều thôi. Tiếp tục kiên trì, sắp đến đỉnh núi rồi. Lần này lão tử chỉ cần ngã không chết tuyệt đối sẽ bay lên trời. Run rẩy. Cuối cùng đến rồi, lần này chắc là đánh dấu thành công rồi nhỉ. Hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, đánh dấu đỉnh Tuyệt Vân Phong thành công. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, Vĩnh Động Đan Điền. Vĩnh Động Đan Điền. Dinh. Vĩnh Động Đan Điền, linh khí vĩnh viễn không thiếu hụt, tu luyện Vĩnh Động Đan Điền là cơ mật cao nhất vạn giới. Linh là thần vật chí tôn có thể vô hạn sử dụng, vô hạn phát ra, đến cổ chi đại đế đều hâm mộ mà không thể có được. Ồ, đây chính là Vĩnh Động Đan Điền sao? Vèo vèo, vèo vèo, vù, linh lực. Chuyện gì vậy? Đỉnh Tuyệt Vân Phong hình như xảy ra chuyện rồi. Thập bát thần tử vừa trèo lên, linh năng liền bạo đi, thập bát thần tử đang làm gì? Chẳng lẽ đỉnh Tuyệt Vân Phong có thiên tài bảo địa gì chúng ta không biết? Nếu không thập bát thần tử cũng không ăn no rừng mỡ, một mình tay không trèo lên đỉnh Tuyệt Vân Phong. Vù vù, nạp, thổ, Vĩnh Động Đan Điền, danh bất hư truyền, linh năng trong ta quả nhiên giống như vô cùng vô tận. Giống như vĩnh viễn dùng không hết, vĩnh viễn tiêu hao không hết. Ta tên Tần Thư. 1 tháng trước xuyên không đến thế giới này và có được hệ thống đánh dấu vạn giới. Mà địa điểm đánh dấu đầu tiên chính là ngọn núi cao nhất Vũ Hóa Môn, Tuyệt Vân Phong. Đối với đệ tử bình thường mà nói, Tuyệt Vân Phong đương nhiên không tính là gì, có 1 vạn cách có thể bay lên. Nhưng đối với thập bát thần tử ta mà nói, lại khó như lên trời. Theo thiết kế bình thường, nhân vật chính xuyên không ắt phải xuyên vào tuyệt thế đại phế vật, ta tự nhiên cũng không ngoại lệ. Nguyên chủ thân là thập bát thần tử, chủ thượng 18 đời cơ nguyên đều vô cùng ưu tú, sinh ra hơn người. Phụ thân là cường giả đại đanh đỉnh đỉnh, đứa trẻ có gia thế như vậy ra đời. Vốn nên là siêu cấp thể chất, không phải là thánh thể thì cũng nên là thần thể, nhưng nguyên chủ sinh ra lại là phàm thể phàm mệnh. Thực ra cho dù là phàm thể phàm mệnh, nếu như chăm chỉ tu luyện có thể thành bất phàm. Nhưng nguyên chủ biết chân tướng tự từ bỏ, căn bản không nguyện ý tu luyện. Cuối cùng triệt để sa vào phế vật, đến khi ngoài ý muốn chết đi. Bị ta xuyên không đến thay thế. May mắn đời trước ta là một người thích leo núi. Tuyệt Vân Phong tuy vừa cao vừa hiểm, nhưng trải qua 1 tháng không ngừng thử thách, ta vẫn dựa vào kinh nghiệm phong phú khắc phục khó khăn, thuận lợi lên đến đỉnh. Ha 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 ha. Dinh. Hệ thống đánh dấu vạn giới nhắc nhở. Hệ thống đánh dấu vạn giới sẽ không định kỳ phát nhiệm vụ, bắt đầu đánh dấu địa điểm càng là nơi đặc biệt, phần thưởng càng phong phú. Có những nơi chỉ có thể đánh dấu 1 lần, có những nơi có thể đánh dấu nhiều lần. Đánh dấu lại nhiều lần phần thưởng sẽ ngày càng giảm đi. Tuyệt Vân đỉnh là nơi có thể đánh dấu lại nhiều lần, mỗi ngày hạn đánh dấu 1 lần, còn có thể đánh dấu lại, cái này tốt. Sau này mỗi ngày đều đến Tuyệt Vân Phong đánh dấu 1 lần, mỗi ngày đều có thể thu hoạch phần thưởng. Có điều, ta vậy mà đạt được Vĩnh Động Đan Điền, vẫn là nắm bắt tu luyện, lần sau trực tiếp bay lên đánh dấu thì không cần phải vất vả như vậy rồi. Nói đến bay lên, mẹ ơi, lên núi dễ xuống núi khó, ta làm thế nào xuống đây? Thu, Giao Trì thánh nữ địa vị và thân phận thần tử Vũ Hóa Môn tương đồng. Nhưng Giao Trì chỉ có 1 vị thánh nữ, ai có thể có được thánh nữ coi trọng thì bằng với có được ủng hộ của Giao Trì. Vậy nên thánh nữ Giao Trì vẫn luôn là đối tượng minh tranh ám đấu của các vị thần tử. Nghe nói Vũ Hóa Môn thần tử đại hội sắp bắt đầu, sư phụ lệnh ta đến quan sát. Như vậy à, thánh nữ, làm phiền cô qua đây chút. Thập bát thần tử, có chuyện gì? Lật người, đưa ta một đoạn, đưa ta xuống dưới. To gan, thánh nữ tôn quý bậc nào, há có thể cùng ngươi cùng cưỡi một kiếm. Như vậy để người ngoài nhìn thấy thì sẽ có suy nghĩ gì? Cô, thập bát thần tử không sở trường tu hành, ta đưa hắn một đoạn cũng không sao. Sẽ không khiến người ta nghị luận đâu. Vẫn là thánh nữ thấu tình đạt lý. A, thánh nữ, ta tu vi quá thấp,
Nếu như không bám chặt cô khẳng định sẽ rơi xuống ngã chết, cô có thể hiểu đúng không? Hỗn xược, bỏ tay ngươi ra, to gan dám vô lễ với thánh nữ, nên giết. Có thể hiểu. Thánh nữ. Hừ, người người đều nói thập bát thần tử là một phế vật, hôm nay xem ra còn là một đăng đồ tử. Oa, Dinh, làm mới địa điểm đánh dấu, mở đánh dấu trên Vân Nhai Thạch Khắc. Thánh nữ, bây giờ cô muốn đi đâu? Cách thần tử đại hội còn một khoảng thời gian nữa, ta muốn đi Vân Nhai Thạch Khắc quan sát trước đã. Vân Nhai Thạch Khắc của Vũ Hóa môn lai lịch thần bí, bao hàm khí cơ thiên đạo. Ta muốn cảm ngộ một phen. Vân Nhai Thạch Khắc. Vậy thì trùng hợp rồi, ta cũng muốn đi Vân Nhai Thạch Khắc, cùng nhau đi đi. Cái đó thần tử, ngươi có thể không cần dựa gần như vậy không? Không sao, an toàn thứ nhất, an toàn thứ nhất. Cao rán chó, thứ cuồng lang. Tại Vân Nhai Thạch Khắc, thập nhất thần tử, lát nữa Giao Trì tiên tử sẽ đại giá quang lâm sao? Không sai, thập nhất thần tử, Đoàn Cẩm Phi, Giao Trì tiên tử chính là nhận lời mời của ta đến quan sát Vân Nhai Thạch Khắc. Giao Trì thánh nữ cao quý bậc nào, hôm nay ta vì thập nhất thần tử có thể chiêm ngưỡng được phong thái của thánh nữ rồi. Giao Trì thánh nữ không nhiễm bụi trần, không dính tục vật, cũng chỉ có thập nhất thần tử khiến thánh nữ đối xử khác. Nghe nói thánh nữ lớn lên ở Giao Trì, nói chuyện với nam nhân có thể đếm trên đầu ngón tay. Bây giờ vậy mà được thần tử hẹn tới, thần tử lợi hại. Chư vị quá khen rồi. Giao Trì thánh nữ quả thật thánh khiết vô cùng, bình thường không tiếp xúc với nam nhân, muốn nói người nói chuyện nhiều nhất với thánh nữ, quả thực là bản thần tử. Những thần tử khác đừng nói là nói chuyện với thánh nữ, e là gặp cũng chưa gặp bao giờ. Thánh nữ đến rồi. Bên đó, mọi người mau nhìn. Không đúng, các ngươi nhìn đằng sau thánh nữ còn có vật gì. Hình như là người, còn là một nam nhân, đây là có chuyện gì? Tức giận. Thật sự là một nam nhân, thật sự là một nam nhân. Không phải nói nam nhân Giao Trì thánh nữ thân nhất là thập nhất thần tử sao? Nhìn tình hình này nam nhân này với thánh nữ quan hệ không bình thường đâu. Các người có cảm thấy nam nhân này có chút quen mặt? Oa, nhiều người quá. Dinh dong. Hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, đánh dấu Vân Nhai Thạch Khắc thành công, chúc mừng bạn có được phần thưởng, tu vi thêm 1, đạt được tầng 1 thể cảnh. Dinh dong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi tăng 1, đạt đến thể cảnh nhị tầng. Dinh dong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi tăng 1, đạt đến thể cảnh tam tầng. Dinh dong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi tăng 1, đạt đến thể cảnh tứ tầng. Nguyên chủ vẫn luôn không chút tu vi nào, hiện tại bắt đầu con đường tu tiên rồi. Dinh dong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, lĩnh ngộ toàn bộ chân ý của Vân Nhai Thạch Khắc. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, học công pháp Vân Nhai Thạch Khắc. Sét đánh ban ngày. Nếu người tốt thì chính là sét đánh giữa trời quang, không tệ. Trường sét đánh giữa trời quang này không tệ. Biến nhỏ. Thập bát thần tử Tần Thư, thật sự là ngươi. Thập nhất thần tử Đoàn Cẩm Phi, gọi bổn thần tử có chuyện gì? Vũ Hóa môn cạnh tranh tàn khốc, giữa thần tử với nhau chính là kịch liệt vô cùng. Thập bát thần tử sau này chỉ có một người trở thành đế tử, mà những thần tử thất bại khác, kết cục bị thảm, thân tử đạo tiêu. Vậy nên cạnh tranh giữa thần tử chính là cạnh tranh tính mạng. Tần Thư, một kẻ thân tâm tàn phế như ngươi, chẳng qua là một cái biển thần tử, vậy mà dám bôi nhọ thánh nữ trước mặt mọi người. Xem ra hôm nay bản thần tử phải rát ai giáo huấn ngươi một chút, để tránh người ngoài cho rằng thần tử Vũ Hóa môn ta đều phóng đãng như vậy. Đoàn Cẩm Phi, ta cùng Giao Trì thánh nữ thế nào, liên quan gì đến ngươi? Thánh nữ muội muội, cô nói có đúng không? Thập nhất thần tử, ta cũng đến tham ngộ Vân Nhai Thạch Khắc, tại sao ta không thể đi? Chẳng lẽ Vân Nhai Thạch Khắc là nhà của ngươi sao? Hừ, ngươi cũng đến tham ngộ Vân Nhai Thạch Khắc, trò cười. Bỏ đi, bản thân tử lười tranh cãi với ngươi nguyện ý đi theo thì đi đi. Vân Nhai Thạch Khắc không hổ là thánh địa ngộ đạo của Vũ Hóa môn. Thạch Khắc này nhìn thì có vẻ bình thường không có gì kỳ lạ, bên trong hàm ẩn chân lý đại đạo không thể coi thường, không biết Vân Nhai Thạch Khắc này có lai lịch gì. Thánh nữ nói không sai, ta từng ở Vân Nhai Thạch Khắc tham ngộ nhiều năm. Ở Vũ Hóa môn, trừ mấy vị lão tổ ra, không có ai hiểu Vân Nhai Thạch Khắc hơn Đoàn Cẩm Phi ta. Theo ta phán đoán, Vân Nhai Thạch Khắc chắc là từng được Lạc Nhật Thần Vương lưu giữ. Lạc Nhật Thần Vương, ta từng nghe sư phụ ta nói, đó là quân tuyệt một thời đại. So với một vị thần vương kiên cổ chi đại đế. Không sai, truyền thuyết trước khi Lạc Nhật Thần Vương trở thành vương, là một trạng nguyên nào đó của cổ quốc. Viết một tay thư pháp tốt, kết hợp với chữ trên Vân Nhai Thạch Khắc đẹp như vậy. Vân Nhai Thạch Khắc quả thực là Lạc Nhật Thần Vương lưu lại không còn nghi ngờ gì nữa. Ha ha, ai viết chữ đẹp thì là người đó lưu lại sao? Đoàn Cẩm Phi,
Lời này ngươi có tự tin không? Tần Thư, ta và thánh nữ đang thâm thảo Vân Nhai Thạch Khắc, nơi này không có chỗ cho ngươi nói chuyện. Ngươi tưởng ta nguyện ý nói chuyện với ngươi sao? Ta đây là sợ ngươi ăn nói linh tinh, dẫn dắt sai thánh nữ. Ha ha, một tên không học thuật như ngươi, còn dám chất vấn bổn thần tử. Ngươi nói ta ăn nói linh tinh, xem ra thập bát thần tử có cao kiến gì, không ngại nói cho ta và thánh nữ nghe. Nói thì nói, thánh nữ muội muội, cô nghe đây này. Nói ra Vân Nhai Thạch Khắc này có liên quan đến giao chỉ các cô. Chính là một vị thánh nữ ngàn năm trước của giao chỉ các cô làm ra. Thánh nữ ngàn năm trước của giao trì, thập bát thần tử có phải ngươi nhầm lẫn rồi không? Một đám nói bậy, giao trì truyền thừa vạn năm không hề có ghi chép này. Thánh nữ, Tần Thư con người này lời nói không thể tin, không cần lãng phí thời gian nữa, vẫn là để ta giảng giải một số thiên đạo hàm nghĩa trên thạch khắc đi. Dám hỏi thánh nữ ngàn năm trước, giao trì các cô có phải mất tung tích của một vị thánh nữ kinh tài tuyệt sắc Bích Khê tiên tử không? Là có chuyện này, năm đó Bích Khê tiên tử còn đem đi Trung Dương Thánh Kinh, một trong 5 bộ thánh kinh của giao trì. Đến nay khiến thánh kinh của giao trì ta 5 bộ thiếu một, vẫn luôn là đáng tiếc của trên dưới giao trì tông môn. Đương nhiên Bích Khê tiên tử và một vị sư tổ Vũ Hóa môn ta tình đầu ý hợp. Sau đó sư tổ Vũ Hóa môn bởi vì theo đuổi đại đạo, rời xa Bích Khê tiên tử. Nhưng kết quả cuối cùng của vị sư tổ đó không hề tốt. Có thể là tâm ma chưa hết, tu luyện tẩu hỏa nhập ma. Cuối cùng thân tử đạo tiêu, Bích Khê tiên tử biết tin, vì bị tình vây khốn, liền ở lại Vân Nhai Thạch Khắc, ký thác niềm thương nhớ. Bốp bốp bốp, không ngờ thập bát thần tử không có thiên phú tu hành, lại có bản lĩnh kể chuyện, câu chuyện này bịa không tệ. Thánh nữ muội muội cũng không tin. Bích Khê tiên tử năm đó quả thực ngoài ý muốn mất tích, có người nói là vì tình, nhưng trong ghi chép của giao trì chưa từng nhắc đến nhiều. Thánh nữ, bất luận lai lịch của Vân Nhai Thạch Khắc thế nào, câu chuyện bịa có đặc sắc thế nào, cuối cùng cũng chỉ là câu chuyện. Mà chúng ta cần là tham ngộ đại đạo trên đó, những cái khác đều là trò trẻ con mà thôi. Thập nhất thần tử lời này không sai. Thực không giấu gì, trải qua gần 20 năm ta tham ngộ, ta phát hiện bên trong Vân Nhai Thạch Khắc bao hàm một bộ trưởng pháp. Thật sao? Đương nhiên là thật, hơn nữa bộ trưởng pháp này ta đã tham ngộ được 1/3 rồi, thêm thời gian nữa ắt sẽ ngộ ra hết. Thập nhất thần tử chân tài thực học, quả nhiên tiếp nhận nổi vị trí thần tử Vũ Hóa môn. Không giống người nào đó chỉ biết kể chuyện, làm việc phóng đãng. Bản thần tử trước giờ đều là có một nói một. Thánh nữ người xem đây, ta sẽ biểu diễn một lần trưởng pháp ta lĩnh ngộ được ở Vân Nhai Thạch Khắc cho người xem. Lúc luyện trưởng pháp này, vậy mà kèm theo dị tượng, tuy dị tượng yếu, nhưng nói rõ rằng lai lịch của Vân Nhai Thạch Khắc quả thực không thể coi thường. Một khắc sau, vù, thánh nữ, đây chính là 1/3 trưởng pháp ta lĩnh ngộ được ở Vân Nhai Thạch Khắc. Thập bát thần tử, ngươi vừa rồi cũng nhìn thấy rồi, cảm thấy thế nào? Bỏ đi, hỏi ngươi cũng bằng không, ngươi căn bản không hiểu. Nói thật ta cảm thấy rất rác rưởi. Ngươi căn bản không lĩnh ngộ được 1/3 của bộ trưởng pháp này, 1/10 còn tính nhiều rồi. Ngươi nói cái gì? Chỉ có ngộ tính này của ngươi, 20 năm lĩnh ngộ được một chút. Nếu ta là ngươi, sớm đã đập đầu chết ở Vân Nhai Thạch Khắc này rồi. Cuồng vọng vô tri. Một kẻ không học thuật gì như ngươi, cuồng ngôn như vậy, thật sự là không còn thuốc chữa. Ha ha, thánh nữ muội muội, 20 năm lĩnh ngộ 1/10 bộ trưởng pháp còn chưa đến, cô nói đây có phải là phế vật không? Mồm mép giảo hoạt, ắt là hạng người vô năng. Thập bát thần tử, ngươi là cái gì mọi người đều biết. Ngươi ở chỗ thánh nữ nói linh tinh thế nào đi nữa, cũng không thay đổi được sự thật ngươi là hạng vô năng. Ngươi nói ra lĩnh ngộ chậm, có bản lĩnh thì ngươi cũng đến lĩnh ngộ một phen đi. E là ngươi sợ đến chữ trên Vân Nhai Thạch Khắc là gì còn không biết. Đến thì đến. Các ngươi nhìn kỹ đây, trưởng pháp Vân Nhai Thạch Khắc này tên là Thiên Tinh Tịch Lịch Trưởng. Thức thứ nhất, hư trương thanh thế, kinh, rơi, dị tượng mạnh quá. Đây là mạnh hơn cả thứ thập nhất thần tử vừa biểu diễn. Tinh Thiên Tịch Lịch Trưởng, tổng cộng 7 thức. Bổn thần tử hôm nay diễn luyện hết một phen, để các người mở rộng tầm mắt. Dị tượng thần thú. Xem ra thập bát thần tử quả nhiên lĩnh ngộ hết bộ trưởng pháp này rồi. Phù, tiêu tán. Thế nào, thập nhất thần tử, Tinh Thiên Tịch Lịch Trưởng này ngươi nhìn hiểu không? Không thế nào. Chỗ nào không thể nào, có cần ta diễn luyện lại lần nữa không? Thánh nữ muội muội, loại người này là không thua nổi, bây giờ cô tin Vân Nhai Thạch Khắc này là do Bích Khê tiên tử lưu lại chưa? Tần Thư, có phải trước kia ngươi luyện qua bộ trưởng pháp này không? Nếu không với biểu hiện những năm này của ngươi, sao có thể tham ngộ Vân Nhai Thạch Khắc? Nhất định là như vậy, ngươi khẳng định trước đó đã trộm luyện bộ trưởng pháp này, sau đó lại bịa ra câu chuyện Bích Khê tiên tử để lừa gạt thánh nữ.
Ha ha, Đoàn Cẩm Phi, vậy mà ngươi còn chưa tin. Vậy ngươi nhìn đây là cái gì? Đây là Trung Dương Kinh. Thật sự là Trung Dương Kinh, Trung Dương Kinh mất tích hơn ngàn năm vậy mà lại ở đây. Thánh nữ thế nào, Trung Dương Kinh này có phải là thật không? Là thật, có Trung Dương Kinh này, bây giờ giao chỉ ngũ bộ thánh kinh cuối cùng lần nữa đầy đủ rồi, đây là đại ơn đối với giao chỉ ta. Thập bát thần tử, xin hãy nhận của Thanh Nhi một bái. Ta nhìn lầm ngươi rồi, xin ta lỗi vì những lời trước đó đã nói với thập bát thần tử. Thập bát thần tử là thâm tàng bất lộ, không phải người nói điêu, thập bát thần tử nhận của ta một bái. Thanh Nhi, thì ra thánh nữ muội muội tên là Thanh Nhi. Vậy sau này ta gọi muội là Thanh Nhi muội muội đi, đều là người mình cả, Thanh Nhi muội muội mau đứng dậy. Đáng chết, lại nữa. Ta thu lại lời vừa rồi, thập bát thần tử thật sự là hết thuốc chữa. Thập nhất thần tử, ngươi có tức không? Khốn nạn. Bước. Khụ khụ. Thanh Nhi muội muội, thập nhất thần tử đây là không có mặt mũi nào gặp người khác, chôn luôn bản thân rồi. Bùm. Tần thư, đợi đó cho bổn thần tử. Bái bai. Thanh Nhi muội muội, thập nhất thần tử cũng đi rồi, tiếp theo không bằng đến chỗ ta ngồi chút. À, thần tử thông cảm, thánh nữ lấy được Trung Dương Kinh, còn phải nhanh chóng về giao trì báo cáo chuyện này. Cáo từ. Dinh. Làm mới điểm đánh dấu, xin hãy đến Đông Nhạc Đại Điển đánh dấu. Đông Nhạc Đại Điển, có chút quen tai, nhưng hoàn toàn không nhớ ra là làm gì, xem ra phải tìm người hỏi chút rồi. Nên quay về rồi. Đây chính là tu vi thể cảnh tứ tầng. Tuy còn chưa bay được, nhưng so với trước đây chỉ có thể đi bộ thì tiện hơn nhiều. Hơn nữa ta thân phụ vĩnh động đan điền, linh lực vĩnh viễn không hết, há là một chữ đã có thể tả hết. Tại Vũ Hóa Môn, Cổng Sơn Môn, có cảm giác tu vi chính là tốt, nhanh như vậy đã về rồi. Tiếp theo, xem bản thần tử trực tiếp nhảy vào Vũ Hóa Môn. Thập bát thần tử, ta cuối cùng cũng đợi được ngươi rồi. Thứ gì? Đau quá. Yêu nghiệt nơi nào dám đánh lén bản thần tử. Thần tử là ta là lão cẩu. Lão cẩu. Chẳng lẽ ông là một con cẩu yêu sao? Hãy nhìn tinh thiên phích lịch trưởng của ta đây. Cái gì cẩu yêu? Thập bát thần tử, ta là Cầu An Sinh a. Cầu An Sinh, hình như có chút ấn tượng. Theo trí nhớ tản phát trong đầu óc, lão cẩu này hình như là hảo bằng hữu của nguyên chủ, không giống là người tốt lắm. Ngươi tìm ta có việc gì? Mẹ ngươi nổ rồi. Mẹ ngươi mới nổ ý, cả nhà ngươi đều nổ rồi. Thần tử, là thần tượng của mẹ ngươi nổ rồi, thật sự nổ rồi, mấy hoàng tử bây giờ vẫn còn nằm trên giường đó, chuyện này nháo không nhỏ đâu. Thần tượng của mẹ ta? Đúng vậy, nói ra thì những hoàng tử hoàng nữ của cổ quốc thần triều này thật sự không phải thứ gì tốt. Dẫn dụ ngươi ở Vũ Hóa Môn thua lấy ra không ít bảo bối. Lần này thần tử lấy ra thần tượng Tôn Mẫu càng là thánh vật lợi hại. Bên trên đó nhiễm quang huy thần thánh của Tôn Mẫu. Bọn chúng không điều khiển được, dẫn đến tượng nổ, vậy mà lại trách tội lên đầu thần tử người. Thế giới này tồn tại một số tông môn cường đại như Vũ Hóa Môn, càng có một số thần triều mới kiến lập và cổ quốc kiến lập hơn vạn năm. Những hoàng tử, hoàng nữ của cổ quốc đó tuy không thể so với thần tử của Vũ Hóa Môn nhưng địa vị cũng tôn quý. Vì để lấy được một số tài nguyên tu luyện đặc biệt của Vũ Hóa Môn, có những người sẽ đánh chủ ý lên đầu nguyên chủ. Nguyên chủ tuy không nguyện ý tu luyện, nhưng có một sở thích, chính là thích nuôi dưỡng yêu thú giống cái. Những hoàng tử đó liền thường đem đến một số yêu thú nữ, dẫn dụ nguyên chủ trộm lấy một số bảo bối của Vũ Hóa Môn cho bọn chúng. Những năm đó nguyên chủ thực sự bị những kẻ đó lừa không ít đồ. Mà Cầu An Sinh này, chính là người giao dịch ở giữa những người đó, dựa vào những giao dịch này lấy phí từ hai bên. Thần tử, lần này thất hoàng tử của Nguyệt Luân thần triều thả lời ra, bảo người đền 3 món vật phẩm có quang huy thần thánh. Nếu không sẽ đến tìm người gây chuyện, còn đòi điệp tiên tử của lần giao dịch trước đòi về, người nói có tức không? Có chút tức. Thần tử người đi đâu? Chuyện này giải quyết thế nào, người phải cho chủ ý chứ. Nguyệt Luân thần triều khí thế đang mạnh, thất hoàng tử bình thường kiêu ngạo độc đoán, ngươi không cho hắn đáp án vừa long, hắn khẳng định sẽ không tha cho ngươi. Mà thập bát thần tử ngươi không giống với những thần tử khác của Vũ Hóa Môn, tu vi cao thâm. Thất hoàng tử nếu như đến rồi, ngươi khẳng định không có lực đánh trả nào. Răng rắc, bắn ra, bốp, cục cục, ngươi thấy ta giống không có sức đánh trả sao? Đợi đã, thần tử, tu vi của người ở đâu ra thế? Thần tử không phải người trước giờ đều không tu hành sao, sao lại lợi hại như vậy? Đợi ta với, thần tử, người có thể một và đánh bay ta, tu vi này không yếu đâu. Mới mấy ngày ngắn ngủi không gặp, người làm thế nào làm được? Ta hỏi ngươi một chuyện,
Điệp tiên tử thất hoàng tử đưa đến đó, bắt từ đâu đến vậy? Nghe nói là Vạn Yêu Kiếp Vực, cụ thể thì không rõ. Thần tử, có phải tư vậy rất không tồi, có phải rất chua ngoa, có phải rất sướng không? Mùi vị chưa thử, chua ngoa thì quả thực rất chua ngoa. Bản thân tử xử xong tiểu yêu nữ này, ngươi quay đầu giúp ta đưa cô ta về. Đưa về có phải quá đáng tiếc rồi không? Chua ngoa dễ làm, dạy cho nghe lời là được. Dạy không nổi, bản thân tử vô năng vô lực, cũng không có rảnh. Thần tử, cái này ta trong ngành, ta có thể nói kỹ với thần tử. Chỉ cần ngươi nguyện ý, yêu nữ thế nào cũng có thể dạy dỗ ngoan ngoãn, cái này ta có kinh nghiệm. Ngươi vào trước đi. Thập bát thần tử khách khí. Đẩy ra. Ào ào. Chuyện gì? Nằm xuống cho ta. Bịch. Bùm bùm. Trốn. Sắc ma. Ai bảo ngươi không đưa ta về? Không đưa ta về này. Cứu mạng a. Mau đưa ta về nhà. Đủ rồi. Oang. Ngươi. Sao ngươi? Cô đánh sai người rồi. Tiểu yêu tên Bạch trước trước này chính là một tiểu yêu cái hống hách nhất những hoàng tử đó tặng qua. Không đấu mà đánh. Xuyên không qua 1 tháng nay, ta một người không có tu vi, đã bị cô ta bắt nạt thảm rồi. Còn muốn dạy dỗ sao, hay là đưa người về? Không dám, không dám, đúng như thần tử nói, tiểu yêu này cay độc, vẫn là thả đi. Bạch trước trước, bổn thân tử trả cô tự do, bây giờ cô có thể đi rồi. Sắc ma, ngươi không tham thân thể ta nữa. Bổn thân tử hành sự quang minh lỗi lạc, há là loại người đó, mau đi đi, đừng để bị bắt nữa. Mau đưa ta về. Nhà cô ở đâu? Suy nghĩ. Không biết, không biết, ta làm thế nào đưa cô về? Ta không biết, các ngươi bắt ta về thì phải đưa ta về, sắc ma đưa ta về. Bóp, dừng, khụ khụ khụ. Bỏ đi, cô ở đây trước đi, đợi ta tìm thấy nhà cô rồi, sẽ đưa cô về như vậy được rồi chứ. Ngày thứ 2, Tuyệt Vân Phong. Cộp cộp, rinh rong. Hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, thành công đánh dấu lại Tuyệt Vân Phong. Rinh rong, chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi thăng 1, đạt đến thể cảnh ngũ tầng. Ngày thứ 3, rinh rong, hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, thành công đánh dấu lại Tuyệt Vân Phong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi thăng 1, đạt đến thể cảnh lục tầng. Ngày thứ 4, hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, thành công đánh dấu lại Tuyệt Vân Phong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi thăng 1, đạt đến thể cảnh thất tầng. Ngày thứ 5, rinh rong, hệ thống đánh dấu vạn giới chúc mừng bạn, thành công đánh dấu lại Tuyệt Vân Phong. Chúc mừng bạn đạt được phần thưởng, tu vi thăng 1, đạt đến thể cảnh bát tầng. Chúc mừng bạn liên tục đánh dấu Tuyệt Vân Phong 5 ngày, đạt được phần thưởng, Thiên Cẩu Phệ Nguyệt. Thiên Cẩu Phệ Nguyệt, đây chắc là một bộ công pháp đi. Thất thần tử, ngươi tìm ta. Tương truyền dưỡng binh ngàn ngày dùng binh 1 giờ, ngươi nằm vùng bên chỗ thập nhất thần tử nhiều năm như vậy, đến lúc hành động rồi. Thần tử, người là để ta ra tay với thập nhất thần tử. Thập nhất thần tử tu vi thâm hậu, cao hơn ngươi không biết bao nhiêu, ngươi chỉ có thể cảnh thất tầng, là đối thủ của hắn sao? Ý của thất thần tử là, ngươi đi tìm thập bát thần tử, đánh tàn hắn. Đánh tàn phế thập bát thần tử Tần Thư. Ta hiểu rồi. Mấy ngày trước, Tần Thư sỉ nhục thập nhất thần tử trước mặt Giao Trì tiên tử. Nếu như ta ám chung đánh tàn phế Tần Thư, người khác khẳng định sẽ cho rằng là thập nhất thần tử làm. Đến lúc phụ thân Tần Thư khẳng định sẽ không tha cho thập nhất thần tử. Thất thần tử anh minh, không phí sức đã diệt trừ được 2 đối thủ. Nếu đã hiểu, mau đi làm đi. Viên đan dược này là phần thưởng của ngươi, ăn nó có thể tăng 2 tầng công lực. Đan dược có thể trực tiếp tăng tu vi, hơn nữa là tăng 2 tầng tu vi. Ở bên ngoài, hoàng tử thần triều cũng khó có được, thất thần tử quả nhiên thâm sâu khó dò, thực lực hùng hậu. Đa tạ thần tử, kế này của thất thần tử rất hay, có điều Trương Tuyền người này đầu óc đơn giản. Tuy là con cờ người cắm ở chỗ thập nhất thần tử, nhưng sau khi xong việc khó tránh bại lộ, dưới sự tra hỏi, khó tránh sẽ khai ra thần tử người. Trần lão, muốn đả thương một thần tử ở Vũ Hóa môn, mà làm đến mức thần không biết quỷ không hay, cơ bản không thể nào. Vậy nên ta mới ban cho Trương Tuyền một viên đan dược. Ta hiểu rồi, thần tử cao minh. Ha ha, Tần Thư, Đoàn Cẩm Phi, dưới Tuyệt Vân Phong. Lần tiếp theo đánh dấu được địa điểm, Đông Nhạc Đại Điển rốt cuộc ở nơi nào, đến nay không có manh mối gì. Ở Vũ Hóa môn hỏi rất nhiều người cũng không có tin tức gì, chẳng lẽ là hệ thống đánh dấu sai rồi. Đứng lại, cướp. Ở trong Vũ Hóa môn còn có cướp, rất hiếm có nha. Thần tử phế vật, ngoan ngoãn đứng đó đừng động, để ta đánh tàn phế ngươi. Nếu không đừng trách ta đao kiếm không có mắt, thất thủ giết chết ngươi. Ta không động, ngươi đến đi. Nghe lời như vậy,
phế vật chính là phế vật. Bùm, ngươi dám chơi ta. Xin lỗi, ta không ngờ ngươi dám ở Vũ Hóa Môn đánh giết bổn thần tử lại yếu như vậy. Lại, lần này ta đảm bảo không động. Hừ, xem tu vi thể cảnh thất tầng của ta bạo phát đây. Cho ta. Thiên tinh, Phích Lịch trưởng, ta không ngờ, ngươi đường đường thần tử vậy mà không thủ tín. Ta cũng không ngờ ngươi lại đơn thuần như vậy. Ngươi là một tên người xấu, sao lại dễ dàng tin lời người khác như vậy? Tu vi của thập bát thần tử là đạt tới thể cảnh thất tầng rồi đi. Xem ra ta không thể không uống đan dược trước, đối phó ngươi rồi. Ha ha, thập bát thần tử lần này ta xem ngươi. Hự á há. Tại sao? Chuyện gì vậy? Đánh không lại ta, nhục nhã tự vẫn rồi. Người này có chút quen mắt, hình như là người của thập nhất thần tử. Đoàn Cẩm Phi đầu óc chắc không ngu ngốc như vậy, trong Vũ Hóa Môn trực tiếp phái thuộc hạ tới thích sát ta. Xem ra đằng sau chuyện này có người giở trò. Chuyện chính là như vậy. Ta vốn chỉ kỳ vọng sau khi Trương Tuyền đánh trọng thương thập bát thần tử, sau đó lại uống đan dược độc phát thân vong chết không đối chứng. Lại không ngờ hắn không làm được việc như vậy, uống đan dược được ban trước, quả nhiên là một phế vật. Thất thần tử không bằng ta ra tay. Hiện giờ phụ thân của thập bát thần tử Tần Phạt Thiên không ở Vũ Hóa Môn, chính là thời cơ ra tay lấy thần tử giám. Mà chỉ có thu thập 18 miếng thần tử giám mới có thể hợp thành đế tử lệnh, mới có cơ hội thăng lên đế tử chi vị. Không cần, kế hoạch nếu đã thất bại, tạm thời nhẫn nại. Vũ Hóa Môn có thập bát vị thần tử, ra tay quá sớm, chỉ sẽ tiện nghi người đằng sau. Theo ta biết, thất hoàng tử Nguyệt Luân Thần Triều muốn đến Vũ Hóa Môn tìm Tần Thư tính sổ, chúng ta yên lặng quan sát. Thập bát thần tử không hay rồi. Lại không hay chỗ nào, mẹ ngươi nổ rồi. Mẹ ta không nổ. Thất hoàng tử Nguyệt Luân Thần Triều hắn nổ rồi, hắn đem theo không ít người đến chỗ người, muốn cướp Điệp Tiên Tử về. Ta còn tưởng là chuyện lớn gì. Dù sao Điệp Tiên Tử tiễn cũng không đi, hắn nguyện ý cướp thì tùy hắn cướp đi. Hắn nếu như có thể cướp, ta cảm tạ 18 đời tổ tông hắn. Hình như là như vậy. Đúng rồi lão cẩu, Đông Nhạc đại điển ta bảo ông đi nghe ngóng có tin tức gì không? Không có, gần đây trừ đại hội thần tử Vũ Hóa Môn. Còn có Nguyệt Luân Thần Triều liên hợp thế lực thần triều tổ chức đại điển phong thiên gia, và do chỉ có được Trung Dương Kinh thất truyền đã lâu nghe nói cũng muốn tổ chức lễ mừng. Ngoài ra không có hoạt động có thể gọi là đại điển nào nữa. Đại điển phong thiên tổ chức ở đâu? Hình như ở Đông Nhạc Thái Sơn. Đông Nhạc Thái Sơn. Đi, quay về. Quay về. Thần tử người đợi ta với, không phải để thất hoàng tử tùy tiện cướp sao, quay về làm gì? Đại điển phong thiên tổ chức ở Đông Nhạc, xem ra cái gọi là đại điển Đông Nhạc này chính là đại điển phong thiên không nghi ngờ gì rồi. Quay về xác nhận một chút. Bùm, vừa rồi có thứ gì bay qua đi. Hình như là người bay qua. Đau, đau quá. To gan. Điệp yêu nho nhỏ dám đánh bản hoàng tử, phản rồi. Điệp yêu nho nhỏ. Soạt, gọi lão nương. Điệp tiên tử. Ta có vấn đề, Điệp tiên tử bạo lực như vậy, nhiều người như vậy đều không phải đối thủ của cô ta, lúc đầu là làm thế nào bắt về? Thần tử, nói thật ta sớm đã muốn hỏi vấn đề này. Thất hoàng tử không sao chứ? Đa tạ, ta không sao. Ta không tin ta đường thất hoàng tử của Nguyệt Luân Thần Triều mà không đối phó được một tiểu yêu như ngươi. Thất hoàng tử hay là ngồi nghỉ ngơi chút đi. Tiểu yêu đó rất hung tợn đó, không phải là thứ mà một nam nhân bình thường có thể xử lý được đâu. Huynh đường là hoàng tử, không cần phải chấp cô ta đâu. Nói cũng có lý. Oan có đầu nợ có chủ, lần này ta đến là để đối phó với thập bát thần tử phế vật đó. Đừng để ta gặp hắn, không thì bổn hoàng tử đây sẽ chém hắn ra thành ngàn mảnh. Đúng rồi, vị huynh đài xưng hô thế nào đây? Cũng không giấu gì. Ta chính là tên phế vật mà huynh vừa nhắc đến. Gì chứ? Tần Thư ngươi cố tình tiếp cận để đánh lén bổn hoàng tử sao? Ha ha, bị ta nói trúng rồi chứ gì. Với một tên thiểu năng như ngươi thì cần gì phải đánh lén chứ? Một lúc sau, thất hoàng tử không sao chứ, mau ngồi dậy uống trà đi. Tần Thư, có bản lĩnh thì quang minh chính đại mà đấu với ta một trận đi. Thất hoàng tử, vũ lực không giải quyết được gì đâu, chúng ta ngồi xuống từ từ nói thấy thế nào. Nói cái mông ngươi, ta phải chém chết ngươi. Nói chuyện cũng được, đúng lúc bổn hoàng tử đây cũng đang khát. Chỉ là một hoàng tử còn con ở thế tục thế mà dám vô lễ với bổn thần tử ta đây. Nghĩ ta có thể tiếp tục dung túng cho ngươi sao? Tên phế vật như ngươi, mà cũng xứng xưng là thần tử. Sao hôm nay lại có xét vậy chứ? Các ngươi lừa ta bán mất bảo vật của Vũ Hóa Môn, đây là tội thứ nhất. Dám vô lễ với bổn thần tử, đây là tội thứ hai. Sau đó còn dám tìm đến đây để gây chuyện, đây là tội thứ ba. Ba tội này cộng lại,
không thể tha cho ngươi được. Tha mạng. Thần tử, Nguyệt Luân thần triều khí thế hưng thịnh, đừng có đánh chết hắn ta thật. Trói rồi nhốt hắn lại, sau đó mang đến Nguyệt Luân thần triều làm tin kêu bọn họ đổi tiền lấy người. Bổn thần tử ta sẽ bắt bọn chúng phải trả lại gấp 10 lần món đồ trước đây. Thập bát thần tử sao rồi? Bẩm thần tử, chuyện thập bát thần tử có vài chuyện ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn? Là thất hoàng tử không gây chuyện với tần thư, hay là tần thư không bị thất hoàng tử đánh trọng thương? Không phải, mà là thất hoàng tử bị thập bát thần tử bắt đi rồi. Gì chứ? Hơn nữa thập bát thần tử còn nói muốn Nguyệt Luân thần triều chúng ta chuộc tiền đổi lấy người, muốn số tiền gấp 10 lần món đồ trước đó của họ. Ngươi có cảm thấy thập bát thần tử dạo này thay đổi rất nhiều rồi không? Không những sỉ nhục thập nhất thần tử mà còn dám bắt thất hoàng tử nữa. Đây là chuyện mà tên phế vật Tần Thư trước đây làm sao? Cứ tưởng thần tử giám của Tần Thư là dễ chiếm được nhất, bây giờ xem ra không phải như vậy rồi. Thần tử, tiếp theo vẫn không nên ra tay sao? Có thể lợi dụng ân oán của thập bát thần tử và thế tục thần triều, chúng ta ở giữa ngư ông đắc lợi lấy được thần tử giám. Không cần, bổn thần tử ta sẽ yên lặng tiếp tục xem kịch hay vậy. Ta lại thấy rất thú vị, xem thập bát thần tử còn chiêu bài nào chưa tung ra không. 7 phù không đảo này mới là nòng cốt thực sự của Vũ Hóa môn. Thậm chí cả 18 vị thần tử cũng không có tư cách để lên đó. Thần tử, 7 phù không đảo này là cốt lõi của Vũ Hóa môn, 7 vị lão tổ đã chung tay tạo nên. Nếu muốn lên đảo cũng không phải là không có cách, chỉ cần được một vị lão tổ truyền thụ là được. Theo như ta biết, đại thần tử, nhị thần tử, tam thần tử đều đã từng gia nhập môn hạ của lão tổ. E là bọn họ bây giờ còn có người đang bế quan trên phù không đảo. Vậy sao? Còn có chuyện này sao ta lại không biết? Chuyện này, Thần tử, trước đây người có bao giờ quan tâm đến mấy chuyện này đâu. Quan tâm của người đều dành hết cho tiểu yêu nữ đó rồi. Nói đến tiểu yêu thư tính. Sao gần đây ngoại trừ Bạch trước ra, những tiểu yêu khác đều không thấy đâu. Còn không phải là vì vị này sao? Cô ấy nói rằng trong phủ của thập bát thần tử người chỉ có thể có duy nhất một nữ chủ nhân là cô ta. Nên đã bỏ ra rất nhiều tiền thuê người đưa các tiểu yêu đó về nhà rồi. Thuận buồm xuôi gió. Nữ chủ nhân, bỏ ra rất nhiều tiền. Đợi đã, tiền đó lấy từ đâu ra? Đúng vậy, thập bát thần tử những năm qua đã táng ra bại sản rồi. Trong phủ sớm đã nghèo kiết xác. Điệp tiên tử cô lấy số tiền đó từ đâu ra vậy? Đi vay không được sao? Vay ai vậy? Chu Vi Bá. Thập tứ thần tử của Vũ Hóa môn Chu Vi Bá, tiêu rồi. Chu Vi Bá bên ngoài gọi là Chu Bát Bì, cũng cùng nghề với tôi, nhưng việc buôn bán của hắn ta còn đen hơn ta nhiều. Dựa vào thân phận thần tử của mình coi người như lợn, nếu như không lột được một lớp da tuyệt đối sẽ không tha. Cô chỉ là một tiểu yêu sao thập tứ thần tử có thể yên tâm mà cho cô vay được chứ? Đưa 10 mấy nữ tiểu yêu đó về, cả đường hiểm trở, núi cao sông sâu, không ít yêu thú hoành hành, tốn cũng không ít. Ta đâu có nói là ta vay chứ, ta ghi tên ngươi rồi, nói là ngươi mượn. Á đù má, cô lừa ta à? Thả ta ra, ta phải liều mạng với cô ta. Chuyện gì vậy, Vũ Hóa môn lâu rồi không thấy điềm lành như này. Xảy ra ở Nguyệt Chi phù không đảo, liệu có phải là đột phá của Nguyệt Huy lão tổ? Không phải Nguyệt Huy lão tổ, là Tam thần tử. Trước đó Tam thần tử vẫn luôn bế quan ở Nguyệt Chi phù không đảo, lần này nhất định đã đột phá linh cảnh rồi nên mới có hiện tượng này. Có thể làm chấn động như vậy, Tam thần tử không hổ là Nguyệt linh thần thể thiên bẩm. Nhiệm vụ tạm thời, đi đến Nguyệt Chi phù không đảo. Lại còn có nhiệm vụ tạm thời nữa, chỉ là rất khó để đến phù không đảo. Nếu như có thể thành công, phần thưởng nhất định sẽ rất hậu hĩnh. Tam thần tử xuất quan rồi, bái kiến Tam thần tử. Danh tiếng của Tam thần tử lừng lẫy khắp nơi, diện kiến Tam thần tử. Tam thần tử Nguyệt linh thần thể sức mạnh vô song. Sau này nhất định sẽ trở thành trụ cột của Vũ Hóa môn chúng ta. Tu vi của Tam thần tử này không biết thế nào mà trông khoe khoang quá vậy. Ở chỗ bọn ta, mấy kiểu này được gọi là ra vẻ ta đây. Đúng là người có văn hóa. Diện kiến Tam thần tử, ba người các ngươi tại sao không quỳ? Đây là thập bát thần tử, gặp thần tử lẽ nào phải quỳ sao? Hóa ra là thập bát thần tử, nhiều năm không gặp ngươi vẫn phế vật như vậy. Nếu đã nhiều năm không gặp, Tam thần tử không mời ta đến phù không đảo làm khách sao? Làm khách thì được. Vậy chi bằng thập bát thần tử đưa thần tử giám cho ta, dù sao trong cuộc tranh ngôi đế vương này ngươi ngay cả tư cách cũng không có đâu. Được, chỉ cần Tam thần tử có bản lĩnh thì cứ lấy. Thần tử giám đó ta còn không biết nó đang ở đâu. Sau khi xuyên không ta đã tìm khắp cả phủ rồi. Ngay cả một manh mối cũng không có, ngươi có thể tìm thấy thì xem như ngươi có bản lĩnh. Nếu đã như vậy, thập bát thần tử, mời lên.
Các ngươi nói xem thập bát thần tử lên đó kiểu gì đây? Còn phải nói, thập bát thần tử vốn dĩ không thể lên đó được, dĩ nhiên có làm thế nào cũng không lên được rồi. Ta nghe nói thập bát thần tử gần đây đã bắt đầu tu luyện nhưng vẫn chỉ dừng lại ở thể cảnh. Sức mạnh của thể cảnh đan điền như hư không thôi, hầu như không thể dùng được sức mạnh của đan điền, dựa vào chính mình có lẽ không thể được. Nhảy lên ư, sao có thể thành công chứ? Sức mạnh của thể cảnh đan điền không đủ, hơn nữa khoảng cách cũng quá cao, hoàn toàn không thể tiếp cận được Phù Không Đảo. Rõ ràng biết là không thể nhưng vẫn cứ làm, đây chính là cách duy nhất của thập bát thần tử. Lão Cẩu mau hỗ trợ. Đến đây, còn thiếu một chút nữa. Còn thiếu một chút nữa. Lão Cẩu lại đi. Đù má, còn có thể dùng cách này sao? Như này cũng không được đúng, không có sự hỗ trợ của đan điền, chỉ dùng sức mạnh đơn thuần của cơ thể cũng không thể nhảy cao như thế được. Lẽ nào thập bát thần tử đã đột phá thể cảnh rồi? Chuyện này không thể nào, đột phá tới võ cảnh là có thể trực tiếp bay lên được rồi. Vĩnh động đan điền quả nhiên tốt, người khác ở thể cảnh đan điền sức mạnh coi như bằng không, còn mình thì lại có sức mạnh như vậy, dĩ nhiên là có thể bay lên được rồi. Lý Đạo Nhiên, bổn thần tử đến rồi đây, phải nhờ đến sự giúp đỡ của người khác, cũng chỉ là ăn may mà thôi. Chúc mừng thành công lên được Nguyệt Chi Phù Không Đảo. Chúc mừng ngươi đã nhận được phần thưởng, Thái Dương thần thể. Nhiệm vụ có độ khó cao, phần thưởng nhận được quả nhiên cũng không bình thường, lại là Thái Dương thần thể, một trong những thể chất siêu việt. Chả trách đệ tử của Vũ Hóa môn đều có ước mơ đến Phù Không Đảo để tu luyện. Linh lực ở đây quả nhiên dồi dào gấp 10 mấy lần ở Vũ Hóa môn. Mơ mộng thì có tác dụng gì chứ? Muốn đến Phù Không Đảo tu luyện đầu tiên phải có được sự coi trọng của một trong các vị lão tổ, trở thành thân truyền đệ tử. Đúng vậy, 18 thần tử của Vũ Hóa môn có tam thần tử của nhà ta và 2 vị thần tử khác mới có tư cách đến Phù Không Đảo tu luyện. Những kẻ có tư chất tầm thường như thập bát thần tử đây cũng chỉ là được thơm lây thần tử nhà ta mà thôi. Nếu không thì cả đời này ngươi cũng không đặt chân lên được Phù Không Đảo đâu, coi như ngươi gặp may đi. Tam thần tử, con chó của ngươi lại nói chuyện với ta như vậy, không hiểu quy tắc như vậy dễ bị đánh gãy chân lắm đấy. Tần Thư đừng nhiều lời, đưa thần tử dám cho ta. Không có, ngươi dám chơi ta. Sao ta phải chơi ngươi chứ, thần tử dám không có ở chỗ ta, nếu có bản lĩnh thì tự tìm đi, tìm được thì sẽ là của ngươi. Dám lừa gạt thần tử, để ta đến dạy dỗ ngươi. Ngươi ồn ào quá đấy. Chết tiệt. Vọng Nguyệt thần công mà tam thần tử ban cho ta, hôm nay sẽ cho ngươi nếm mùi. Tiếp chiêu. Đúng lúc lắm. Thiên Cẩu Phệ Nguyệt. Gì chứ? Mạo phạm bổn thần tử. Đáng đánh. Tần Thư ngươi dám. A, bổn thần tử đã nói cẩu nô tài của ngươi sẽ dễ bị đánh gãy chân lắm mà, bây giờ thì gãy rồi đó. Công pháp có được mấy ngày trước, Thiên Cẩu Phệ Nguyệt đó, không ngờ uy lực cũng không tệ. Tần Thư ngươi dám đánh người của ta. Chuyện gì vậy chứ? Công pháp của Tần Thư lại áp chế Vọng Nguyệt công của bổn thần tử. Chó của ngươi mà ngươi lại không quản, bổn thần tử sẽ thay ngươi dạy dỗ hắn. Chết tiệt, mau quỳ xuống đền tội cho ta. Nếu như ta không quỳ thì sao? Ngươi có thể thử. Chuyện gì vậy? Sao trời lại tối rồi? Là tam thần tử đang dùng tới Nguyệt Linh thần thể đó. Thay trời đổi đất, Nguyệt Linh thần thể quả là đáng ngạc nhiên. Thập bát thần tử tự mình tìm cái chết rồi, sao lại chọc giận tam thần tử chứ? Tiêu rồi, Nguyệt Linh thần thể có uy lực của thiên địa, thập bát thần tử lần này e là sẽ tiêu đời rồi. Quỳ xuống đền tội cho ta. Ngươi cũng xứng để bắt ta quỳ xuống sao? Thái Dương thần thể. Đây là, sao có thể? Chuyện gì vậy, ta chói mắt quá. Trời đất ơi, đây chính là Thái Dương thần thể trong truyền thuyết. Thập bát thần tử lại tu luyện tới Thái Dương thần thể rồi. Theo như ta biết Thái Dương thần thể là được tạo ra để áp chế Nguyệt Linh thần thể. Thập bát thần tử uy phong, Thái Dương thần thể vừa xuất hiện để chiếu rọi đến khắp nơi, không ai có thể sánh được. Chết tiệt, không ngờ lại là Thái Dương thần thể, Nguyệt Linh thần thể lại bị áp chế, chuyện này sao có thể? Tam thần tử, bây giờ người phải quỳ có lẽ là ngươi rồi. Tần Thư, mặc dù cơ thể của ta bị áp chế nhưng tu vi của ta bỏ xa ngươi. Chết cho ta. Dừng tay. Là Dương Minh lão tổ của Dương Chi Phù Không Đảo. Bái kiến lão tổ. Đây chính là một trong những chủ nhân của 7 hòn Phù Không Đảo, lão tổ của Dương Chi Phù Không Đảo. Đỉnh quá đi. Thập bát thần tử Tần Thư đã thức tỉnh Thái Dương thần thể. Từ hôm nay sẽ gia nhập môn hạ của ta, đến Dương Chi Phù Không Đảo tu hành. Thập bát thần tử may mắn thật, lại được lão tổ thu nạp, chuyện này mấy trăm năm rồi chưa từng xảy ra. Đúng vậy, phải biết là Dương Minh lão tổ còn trên cả mấy vị lão tổ kia, Tần Thư đổi đời rồi. Ngưỡng mộ cũng vô dụng thôi, ai kêu người ta vào lúc quan trọng nhất lại thức tỉnh được Thái Dương thần thể chứ, đây chính là một trong những thể chất thái cổ siêu việt.
Thập bát thần tử theo ta. Tam thần tử, sau này có duyên gặp lại. Tần Thư, ta sẽ nhớ lấy mối nhục này. Tại Dương Chi phủ không đảo. Thập bát thần tử Tần Thư xin diện kiến Dương Minh lão tổ. Thái Dương thần thể chính là Chí Dương chi thể, Vũ Hóa môn vạn năm rồi chưa từng xuất hiện. Đặc biệt người thức tỉnh là hậu bối, lại là chuyện càng hiếm gặp, chưa từng nghe nói. Bắt đầu từ hôm nay ngươi sẽ tiếp quản Dương Chi phủ không đảo. Đây, Dương Minh lão tổ, như này có phải hơi nhanh rồi không? Vừa mới lên mà đã tiếp quản Dương Chi phủ không đảo, Dương Minh lão tổ đối với mình tốt quá rồi không? Bao năm qua ngươi chỉ là một kẻ yếu, nhất phi trùng thiên, tuyệt thế thần thể không cần phải giấu giếm. Phi dương bạt hộ, kiếm chỉ chu thiên, hoành tảo nhất đại. Như vậy mới không làm tổn hại tới uy danh của phụ thân Tần Phạt Thiên ngươi. Đệ tử tuân mệnh. Hay lắm, Tần Thư quả nhiên vẫn còn con át chủ bài. Chỉ là không ngờ con át chủ bài này của hắn lại kinh thiên động địa đến vậy, không những trấn áp được Tam thần tử, mà còn được Dương Minh lão tổ nhìn trúng, giấu cũng nhiều thật. Cho dù giấu có kỹ thế nào cuối cùng cũng sẽ không còn gì để giấu nữa. Sao có thể so bì được với thất thần tử chứ, con át chủ bài của người chính là con át hoàn hảo nhất. Bây giờ thập bát thần tử đã dùng đến con át chủ bài, chúng ta có nên bắt đầu hành động không? Tiếp tục theo dõi tình hình, mặc dù Tần Thư đã được lão tổ nhận làm đệ tử, nhưng cuộc chiến giữa các thần tử là chuyện mà lão tổ không thể nhúng tay vào. Một tên phế vật lên phù không đảo sẽ khiến cho biết bao người không phục chứ, tiếp theo kịch còn hay hơn nữa. Súc sinh, chết cho ta. Tên phế vật Tần Thư lại thức tỉnh được Thái Dương thần thể. Còn lên được phù không đảo, chuyện này sao có thể là thật được chứ? Thập nhị thần tử không chỉ như vậy, mấy ngày trước Tần Thư còn giết nô tài Trương Tuyền của người, e là hắn ta đã tính toán cả rồi. Được lắm, như này là đang khiêu khích bổn thần tử sao? Thái Dương thần thể quả thực là một trong những thể chất siêu việt. Nếu như bị ta cướp mất, cơ hội tranh chức đế vương đó càng thêm phần khả năng. Tại Nguyệt Luân thần triều, tu vi của Cửu công chúa ngày càng thâm hậu, không hổ là niềm tự hào của Nguyệt Luân thần triều ta. Là người ưu tú nhất trong lớp hậu duệ của Nguyệt Luân thần triều, công chúa quả nhiên đúng như lời đồn. Người như Cửu công chúa băng ngọc túy thể, cái thế vô song, không có nhiều đâu. Không tồi, một khoảng thời gian nữa thôi là Cửu công chúa có thể tham gia vào cuộc chiến xưng đế đó rồi. Cửu công chúa, đây là cự linh đan được mang đến từ cổ quốc. Bồi bổ nguyên khí, thái tử của Long Tượng cổ quốc Lâm Vũ. Long thái tử, Long Tượng cổ quốc các vị thật là hào phóng, cự linh đan là đan dược quý như vậy mà lại tùy tiện đem tặng cho ta. Ha ha, Long Tượng cổ quốc ta mặc dù không thiếu thiên tài địa bảo nhưng cũng không phải tùy tiện đem tặng. Cửu công chúa có lẽ hiểu được tấm chân tình của ta. Lâm thái tử nói đùa rồi. Ta phải xuất phát tới Vũ Hóa môn, thái tử có thể nghỉ ngơi vài ngày ở Nguyệt Luân thần triều. Băng ngọc túy thể như ta hiếm có khó gặp, cho dù ngươi có là thái tử của Long Tượng cổ quốc đi chăng nữa thì sao có thể xứng với ta được chứ? Muốn trở thành phu quân của ta, điều kiện đầu tiên là phải có được tuyệt thế thần thể. Ví dụ như tam thần tử của Vũ Hóa môn có được Nguyệt Linh thần thể, đang tu hành ở Nguyệt Chi phủ không đảo. Tuyệt thế thần thể như vậy mới xứng với Tiêu Linh Lung ta. Đến Vũ Hóa môn, nghe nói thất hoàng tử bị tên phế vật thập bát thần tử đó bắt đi rồi. Cửu công chúa là vì chuyện này sao? Chính là chuyện này, những năm qua mấy người lừa thập bát thần tử không ít chuyện, như này cũng chỉ là ăn miếng trả miếng mà thôi. Nhưng không biết bây giờ thập bát thần tử ra sao, đột nhiên bắt ca ca ta, hơn nữa còn bắt bồi thường gấp 10 lần thứ đó nữa. Cửu công chúa, chuyện này không cần cô ra tay. Ta rất hiểu Tần Thư đó, ham tiền háo sắc, yêu ớt vô dụng mà thôi, để ta thay công chúa giải quyết hắn. Không cần Lâm thái tử lo, một thần tử vô dụng không xứng để ta để tâm. Lần này đến Vũ Hóa môn không chỉ để cứu thất hoàng tử. Chuyện quan trọng chính là mình muốn thỉnh cầu tam thần tử một viên băng linh bảo dược. Bảo dược này chính là thần dược, phẩm chất chỉ đứng sau bất tử dược. Hàn băng túy thể của mình muốn tiến hóa thành Thái Âm vương thể nhất định phải sử dụng loại thần dược này. Ngày hôm đó mình và tam thần tử đã có duyên gặp mặt, chắc cũng bị dung mạo của mình làm cho siêu lòng, mình mở lời nhất định huynh ấy sẽ không từ chối. Tại Dương Chi phủ không đảo, chúc mừng thần tử đã tiếp quản Dương Chi phủ không đảo. Đây chính là một dương bảo bối tuyệt thế vô cùng to lớn, trước giờ chưa từng có thần tử nào làm qua chuyện này. Xem ra Dương Minh lão tổ rất xem trọng thần tử, cho rằng thần tử có được đại đế chi tư. Dương bảo bối, phù không đảo là thánh địa để tu hành thì ta biết chứ Dương bảo bối là cái gì chứ. Thần tử không biết trong số lão tổ của Vũ Hóa môn, Dương Minh lão tổ là người thích thu thập bảo bối nhất. Mỗi bảo bối đều đoạt thiên địa mà tạo thành, vô cùng hiếm có. Ngay cả bất tử thần dược trong truyền thuyết Dương Minh lão tổ cũng có cả. Bất tử thần dược, mỗi viên bất tử thần dược đều là độc nhất vô nhị.
Truyền thuyết nói rằng sau khi dùng xong có thể trùng sinh thêm một kiếp nữa, không biết là thật hay giả. 3 ngày sau, chúc mừng Tuyệt Vân Sơn đã duy trì liên tục 15 ngày, chúc mừng nhận được phần thưởng võ mạch phạt túy đan. Võ mạch phạt túy đan có thể giúp tu sĩ đột phá võ cảnh, đạt được võ cảnh mạnh nhất. Vừa hay ta đang muốn đột phá võ cảnh, viên đan này đến đúng lúc lắm. Đành thuận theo ý trời vậy hôm nay sẽ đột phá võ cảnh. Ở một bên khác, cuối cùng cũng đến Vũ Hóa Môn rồi. Không biết thập bát thần tử đó đang ở đâu, vẫn nên xử lý chuyện của ca ca trước rồi đi tìm tam thần tử xin linh dược sau. Cẩu An Sinh, Cửu công chúa, sao công chúa lại đến đây? Biết rõ còn hỏi, mau nói cho bổn công chúa biết tên thần tử phế vật đó đang ở đâu. Cửu công chúa nể tình chúng ta có quen biết, lão Cẩu khuyên cô một câu. Thập bát thần tử không giống như ngày xưa nữa đâu, nên thận trọng lời nói một chút thì tốt hơn. Cẩu An Sinh lâu ngày không gặp ngươi nhiều lời thật đấy, rốt cuộc có nói không? Nếu đã như vậy thì Cửu công chúa đi theo ta. Để đột phá được võ cảnh phải có một dấu mốc quan trọng nhất, chính là có thể nhục thể phi độ. Nguyên lý của nó chính là tiến hành thăng tiến trong quá trình vận chuyển linh lực. Cuối cùng có thể khiến linh khí lan khắp cơ thể là được. Còn về việc tốt xấu của bản chất võ cảnh, chính là linh khí quán đỉnh hấp thụ được linh khí ít hay nhiều. Đó là gì vậy? Xem ra có người đang đột phá võ cảnh. Lại là hướng nơi ở của thập bát thần tử, lẽ nào là thập bát thần tử đang đột phá võ cảnh sao? Không thể nào, mấy ngày trước thập bát thần tử mới là thể cảnh thất tầng, sao có thể tu hành nhanh như thế chứ? Đột phá võ cảnh, lại hình thành được linh khí trên hư không như này, làm người ta ngạc nhiên hơn chính là linh khí quán đỉnh lại là một quang trụ linh khí lớn như vậy. Người thường đột phá võ cảnh linh khí quán đỉnh đôi khi có thể bằng một chiếc đũa đã là tốt lắm rồi. Cho dù một thiên tài như mình cùng lắm cũng chỉ là linh khí trụ cũng chỉ bằng một cánh tay. Người này đột phá võ cảnh lại kinh thiên động địa như vậy, ta chưa từng gặp chuyện này bao giờ, có lẽ là đệ nhất thiên tài của Vũ Hóa Môn. Tiêu Minh Nguyệt nhất định phải đi kết giao với huynh ấy, thập bát thần tử lát nữa hãng tính. Quả nhiên là đang đột phá võ cảnh, không ngờ lại là thập bát thần tử đang đột phá võ cảnh, mới có bao lâu chứ? Thử linh lực bây giờ của ta xem, sau khi đột phá võ cảnh có thể điều động được nhiều linh lực thiên địa trong cơ thể hơn. Chiêu thức càng mạnh thì đồng nghĩa với việc linh lực trong cơ thể tiêu hao càng nhanh. Nhưng mình đã có được vĩnh động đan điền nên hoàn toàn không cần phải lo lắng về việc tiêu hao này. Linh lực mạnh quá, giống như mãi mãi không hết được vậy. Trong cơ thể hắn ta rốt cuộc có bao nhiêu linh lực chứ? Lão Cẩu vị này là... Ta là Tiêu Minh Nguyệt, là Cửu công chúa của Nguyệt Luân Thần Triều. Lúc nãy chứng kiến công tử đột phá võ cảnh, nền tảng võ cảnh vững chắc và mạnh như vậy quả thực ta chưa từng thấy bao giờ. Cửu công chúa của Nguyệt Luân Thần Triều, nói như vậy cô đến để chuộc thất hoàng tử về à? Không sai, không ngờ công tử cũng biết chuyện này, lần này ta đến là để giáo huấn tên thập bát thần tử đó. Giáo huấn thế nào vậy? Tên phế vật Tần Thư đó chỉ là một tên ngu xuẩn. Dĩ nhiên ta sẽ dùng nắm đấm này để đánh hắn ta, sau này không dám làm càn nữa. Cửu công chúa thận trọng lời nói. Hừ, tên nhát gan, không biết Tần Thư đó cho ngươi ăn bùa mê thuốc lú gì. Ngươi lại sợ hãi hắn ta như vậy, may cho ngươi vẫn đang làm ăn với thần triều và cổ quốc đấy. Tiêu Minh Nguyệt, cô tự tin như vậy sao? Mặc dù cô là công chúa nhưng Tần Thư cũng là thần tử của Vũ Hóa Môn, thân phận của cô không so được với hắn. Công tử nói đùa rồi, chỉ là cái danh thần tử mà thôi. Theo như ta biết trong Vũ Hóa Môn không có ai tôn trọng hắn ta cả, bổn công chúa đến giáo huấn hắn cũng là phúc tổ 3 đời nhà hắn ta. Cô có biết ta là ai không? Công tử khí độ bất phàm, thiên bẩm hơn người. Chỉ đứng ở đây thôi cũng tỏa ra được khí thế khiến người ta phải e sợ. Ta nghĩ công tử nhất định là một thần tử của Vũ Hóa Môn, không biết là vị thần tử nào vậy? Cô đoán không sai, ta chính là thập bát thần tử. Hóa ra là thập bát thần tử. Quả nhiên một nhân vật phong thần tuấn tú như vậy nhất định là... Gì chứ, ngươi là thập bát thần tử Tần Thư. Không sai, có thấy ngạc nhiên không, có thấy bất ngờ không? Chuyện này sao có thể? Cửu công chúa đây chính là thập bát thần tử Tần Thư, ta chỉ có thể nói rằng lần này cô đã phạm phải lỗi lầm lớn rồi. Cửu công chúa, cô có chút lỗ mãng đấy. Chửi ta là phế vật ngay trước mặt ta, nghĩ ta là bùn đất không biết tức giận hay sao? Chết tiệt! Mặc dù ngươi rất lợi hại nhưng Tiêu Minh Nguyệt ta cũng không thua kém gì. Chúng ta cũng gần bằng tuổi nhau nhưng ta đã tiến vào võ cảnh sớm hơn ngươi, ngươi không phải đối thủ của ta. Hàn Băng Ngọc túy thể, chỉ là thể chất còn con mà cũng dám giao oai à? Thái Dương thần thể. Đây là gì vậy chứ? Nóng quá đi. Băng thể của mình lại tan chảy mất rồi. Một chiêu thôi cũng có thể xử lý được cô. Thanh Thiên Tịch Lịch trưởng. Á, chết tiệt, thập bát thần tử này lại thức tỉnh được thể chất đặc biệt như vậy.
Hơn nữa lại còn là thể chất chuyên để đấu lại Hàn Băng Ngọc túy thể của mình phải mau rút thôi. Thần tử Tiêu Minh Nguyệt bất kính với ngài như vậy, ngài cứ để cô ta đi vậy sao? Không sao, bổn thần tử để cô ta đi rồi cô ta cũng sẽ quay lại thôi. Bây giờ xem ra chỉ có thể đi tìm Tam thần tử để xin băng linh bảo dược. Chỉ cần thuận lợi có được bảo dược, thể chất của mình có thể biến thành Thái Âm Vương thể. Đến lúc đó thập bát thần tử tuyệt đối không phải đối thủ của mình cũng sẽ cứu được thất hoàng tử. Đây chính là phù không đảo của Vũ Hóa Môn, linh khí dồi dào quá. Quả nhiên là thánh địa tu luyện danh bất hư truyền. Cũng chỉ có những người siêu việt như Tam thần tử mới có thể bái lão tổ của Vũ Hóa Môn làm sư, tu hành ở phù không đảo. So với Tam thần tử, Tần Thư đó chỉ là trò hề mà thôi. Là kẻ nào xông vào Nguyệt Chi phù không đảo? Ta là Tiêu Minh Nguyệt, Cửu công chúa của Nguyệt Luân Thần Triều, là người quen cũ của Tam thần tử, phiền ngươi đi bẩm báo giúp ta. Xin chờ chút, Tam thần tử có được Nguyệt Linh thần thể, lại tu hành ở phù không đảo, tương lai nhất định không phải người tầm thường. Tiêu Minh Nguyệt mình là độc nhất vô nhị, ưu tú hơn người trong các công chúa. Đợi sau khi diện kiến Tam thần tử, huynh ấy nhất định sẽ đáp ứng yêu cầu của ta. Có Tam thần tử giúp đỡ, Tần Thư đó đối với ta chỉ như con tép mà thôi. Cửu công chúa, xin lỗi, Tam thần tử đang bế quan, nói rằng sẽ không gặp bất cứ ai. Gì chứ? Có phải ngươi nghe nhầm rồi không? Tam thần tử sao có thể không gặp ta được chứ? Ta là bằng hữu của thần tử. Ta không nghe nhầm, Tam thần tử quả thực nói như vậy. Vậy thì là do Tam thần tử nghe nhầm rồi, ngươi quay về bẩm báo một lần nữa. Ý gì vậy chứ? Đang nghi ngờ thần tử nhà ta. Ta đường đường là Cửu công chúa của Nguyệt Luân Thần Triều, Tam thần tử không thể không gặp ta được. Cô là ai không quan trọng là ở đây cấm ồn ào. Quấy rầy thần tử nhà ta tu hành thì công chúa cũng không yên đâu. Tam thần tử ta là Cửu công chúa, đặc biệt đến đây gặp huynh. To gan, dừng tay, cho Cửu công chúa vào đi. Rõ, thần tử. Ta nói rồi, với thiên tư và thân phận của Tiêu Minh Nguyệt ta, Tam thần tử sao có thể từ chối gặp ta được chứ, nhất định là do tên nô tài ngươi ngăn cản. Tiêu Minh Nguyệt diện kiến Tam thần tử, Cửu công chúa không cần đa lễ, không biết công chúa đến đây có chuyện gì. Không giấu gì thần tử, lần này ta đến là để đối phó với tên phế vật thập bát thần tử đó. Nhưng gặp một chút phiền phức, mong Tam thần tử có thể ra tay giúp đỡ. Cô muốn ta giúp cô gì đây? Tam thần tử sở hữu Nguyệt Linh thần thể, nếu như có thể ra tay giúp ta khống chế thể chất của thập bát thần tử thì không còn gì bằng. Thập bát thần tử tuy đã thức tỉnh được thể chất đặc biệt nhưng gặp phải Nguyệt Linh thần thể của Tam thần tử thì cũng chỉ là phế vật mà thôi. Tam thần tử ra tay, thập bát thần tử chỉ có nước quỳ xuống xin tha mạng. Cửu công chúa, cô đang mỉa mai bổn thần tử sao? Tại sao Tam thần tử lại nói như vậy? Ý của ta là thể chất của thập bát thần tử nếu so với thần thể của người thì chỉ là phế vật. Đủ rồi. Tiêu Minh Nguyệt, nếu như thể chất của thập bát thần tử là phế vật thì thể chất của bổn thần tử ta là gì? Rác rưởi sao? Thái Dương chi thế do Tần Thư thức tỉnh là thần thể được tạo ra chuyên để khắc chế Nguyệt Linh thần thể của bổn thần tử. Ngươi không biết hay giả vờ không biết? Gì chứ, chuyện này. Tam thần tử bớt giận, ta quả thực không biết chuyện này. Bỏ đi, nể tình ngươi là công chúa của thần triều, quay về đi. Tam thần tử, ta vẫn còn một thỉnh cầu nữa, xin Tam thần tử hãy cho ta một viên băng linh bảo dược. Băng linh bảo dược. Ngươi cũng biết bảo dược quý giá thế nào, chỉ đứng sau bất tử thần dược, cho dù là ở phù không đảo thì cũng không có nhiều đâu. Ta biết bảo dược vô cùng quý giá, chỉ có những thần tử có tư cách tu hành ở phù không đảo như Tam thần tử mới có thể sở hữu bảo dược này. Vì vậy ta mới đến đây. Càn rỡ, Tiêu Minh Nguyệt, ngươi đang sỉ nhục bổn thần tử sao? Bổn thần tử mặc dù tu hành ở phù không đảo nhưng chỉ có quyền hạn tu hành thôi. Chỉ có người tiếp quản phù không đảo mới có tư cách sở hữu tất cả các thiên tài địa bảo ở đây. Còn thập bát thần tử Tần Thư không những tu hành ở Dương Chi phù không đảo mà còn hoàn toàn tiếp quản Dương Chi phù không đảo nữa. Cũng chính là nói Tần Thư có thể tùy ý sử dụng tất cả mọi thứ trên đảo. Ngươi hết lần này đến lần khác sỉ nhục bổn thần tử, thật to gan. Thần tử, ta không cố ý sỉ nhục ngài, ta chỉ không ngờ Tần Thư lại có thể áp chế được Tam thần tử. Kẻ nào nói hắn có thể áp chế được bổn thần tử? Hắn chỉ là có duyên hơn bổn thần tử ở mặt nào đó mà thôi. Ngươi đang coi thường bổn thần tử sao? Thần tử nghe ta giải thích. Cút đi. Làm sao đây? Bây giờ phải làm sao đây? Không cứu được thất hoàng tử ra ngoài mà còn đắc tội với Tam thần tử nữa. Tần Thư đều là ngươi hại ta. Cứu ca ca ra trước rồi tính sau vậy. Tại Dương Chi phù không đảo. Bạch trước, nước cờ này cô học của ai vậy? Theo như ta biết,
Yêu tinh các cô làm gì có thói quen đánh cờ chứ? Ta không giống với những yêu tinh khác, ngoài tu hành ra. Từ nhỏ ta đã bị ép học đủ thể loại cầm kỳ thi họa, những thứ của con người các ngươi ta đều biết cả. Không dễ dàng gì nhỉ, một yêu tinh như cô cũng bị ép học nhiều lớp phụ đạo như thế. Ngươi lại thua rồi. Lần này cược bất tử dược, lúc nào thì ngươi đưa cho ta. Dùng tạm bảo dược này thay thế trước đi, đống bất tử dược đó vẫn chưa chín mùi, đợi thêm một thời gian nữa. Thập bát thần tử, Cửu công chúa lại đến rồi, nói là muốn gặp ngài. Cho cô ta vào đi. Thập bát thần tử, ta có thể đồng ý với ngươi. Đồng ý gì chứ? Đồng ý điều kiện chuộc ca ca về, gấp 10 lần, mau thả ca ca ta ra. Số linh thạch này đủ để bồi thường cho ngươi. Ha ha, Cửu công chúa cô nhầm rồi. Giá tiền gấp 10 lần là trước đây, bây giờ bổn thần tử muốn đền 100 lần. Cái gì? Thập bát thần tử ngươi như này có phải là coi thường quy tắc rồi không? Quy tắc? Ở Dương Chi Phù Không đảo này, lời của bổn thần tử chính là quy tắc. Ngươi, cái này chả ngon gì cả. Đây là Chu Hoàng bảo dược có thể kích hoạt hoàng kim thoái, vô cùng quý giá. Cái này cũng không ngon. Đây là Hoàng Long Thánh quả có thể hình hóa long hồn. Không ngon không ngon. Bảo dược vong trần hoa, bảo dược phân nguyên quả, bảo dược ma linh thảo. Tất cả những thứ này đều là bảo dược lại còn vô cùng hiếm có, là bảo dược có được tinh hoa của thiên địa. Mà lại bị vứt như rác rưởi ở nơi này. Băng linh bảo dược. Đây chính là băng linh bảo dược mà ta đang cần. Tần Thư, những thứ này chẳng ngon gì cả. Ta muốn ăn bất tử dược, ta muốn nếm thử xem có ngon không. Gì chứ bất tử dược? Từ lúc nào mà bất tử dược có thể trùng sinh một kiếp lại rẻ mạt như thế? Một viên bất tử dược bên ngoài có giá không thấp hơn một bất thủ thần triều đâu. Là bảo vật mà ngay cả đại đế cũng muốn có được. Băng linh bảo dược có thể giúp ta thăng cấp thái âm ngọc thể. Đang ở ngay trước mắt rồi, không được, ta nhất định phải có được nó. Thập bát thần tử, ta có thể chấp nhận trả cái giá gấp trăm lần, nhưng ta có một điều kiện. Ồ, cô vẫn còn điều kiện à, nói thử xem. Ta muốn viên băng linh bảo dược này. Được. Nhưng bổn thần tử cũng có điều kiện, cô phải quỳ xuống xin ta. Thập bát thần tử, ngươi ức hiếp người quá đáng. Ta ức hiếp ngươi quá đáng đấy thì sao? Ta đường đường là Cửu công chúa cao cao tại thượng của Nguyệt Luân thần triều được vạn người ngưỡng mộ. Chưa từng bị đối xử như này bao giờ. Đó là vì cô chưa gặp bổn thần tử. Quỳ xuống cho ta. Đây là uy áp của đạo vận. Ngươi lại có thể điều động được đạo vận. Rõ ràng tu vi của ngươi thấp hơn ta, tại sao có thể vận dụng được đạo vận mà chỉ có chí tôn mới có thể sử dụng được chứ? Cho dù chí tôn thì 100 năm mới luyện được một luồng, ngươi ở đây lại có vô số luồng. Ở trên Dương Chi Phù Không đảo này, bổn thần tử nói được là được, nói không là không, đạo vận với ngươi thần bí vô cùng. Nhưng đối với bổn thần tử cũng chả khác hít thở không khí bình thường là bao. Chuyện này, ngươi cứ từ từ mà quỳ, khi nào nghĩ thông rồi thì đứng lên. Đây là thần tử, đây là thần giản của Vũ Hóa Thần Điện phát hành. Nội dung trên thần giản đại diện cho ý chí tối cao của Vũ Hóa môn, không thể làm trái. 18 vị thần tử của Vũ Hóa môn lập tức đến Vũ Hóa Thần Điện. 18 vị thần tử tụ họp, như này là muốn làm gì đây? Tại Vũ Hóa Thần Điện. Vũ Hóa Thần Điện chính là ở đây, quả nhiên khí thế bất phàm. Linh khí ở đây còn nhiều hơn cả ở Phù Không đảo, cốt lõi của Vũ Hóa môn quả nhiên không tầm thường. Diện kiến thập bát thần tử cứ thế này mà đi vào sao? Không thế cứ thế này mà đi vào sao? Có thể, ta quên thập bát thần tử tu vi có hạn, không thế che lấp được thiên cơ. Thần tử mời bên này, vứt giúp ta. Thập bát thần tử này đúng là quá khinh thường người khác rồi, còn muốn ta vứt xác hộ nữa à? Đợi đã, khí tức này là Chu Dương Thánh Quả. Thật sự là Chu Dương Thánh Quả, đây chính là bảo dược vô cùng quý giá. Thập bát thần tử không ngờ lại hào phóng như vậy, mới cắn có một miếng mà đã vứt đi. Bảo dược ta còn chưa ngửi qua bao giờ, phải mau cắn một miếng thôi. Tu hành bao nhiêu năm ở Vũ Hóa môn rồi, chưa bao giờ gặp thần tử nào lại hào phóng như vậy. Sau này kẻ nào dám vu oan cho thập bát thần tử bán trộm thánh vật của Vũ Hóa môn, ta liều mạng với kẻ đó. Lùm mía, làm gì vậy chứ, sao người nào cũng ẩn thân nghiêm túc như thế? Hóa ra là thập bát thần tử, trò cười của Vũ Hóa môn chúng ta cuối cùng cũng đến rồi. Các ngươi trốn hết như thế là do không dám gặp ta à? Tần Thư, cuộc chiến thần tử là cuộc chiến sinh mệnh vô cùng quan trọng. Mọi người dĩ nhiên phải thận trọng ẩn giấu khí tức của mình. Điều cơ bản như này mà ngươi cũng không hiểu sao? Thập bát thần tử ngươi tu vi thấp kém như thế muốn che lấp thiên cơ cũng không làm được đâu. Nhưng ngươi cũng không cần thiết phải làm vậy, ngươi hoàn toàn không có tư cách tham gia cuộc chiến thần tử.
Thập bát thần tử nếu như đã tham gia thì chi bằng bây giờ hãy giao thần tử giám ra đây. Thì có thể bảo toàn được tính mạng, để tránh cuối cùng lại thịt nát xương tan. Được đấy, ngươi là ai vậy? Bây giờ mau hiện thân, ta sẽ giao thần tử giám cho ngươi. Sao vậy, ta đưa cho ngươi cũng không dám lấy sao? Đồ thỏ đế nhát gan cũng xứng để chế giễu bổn thần tử sao? Tần Thư, ngươi, trật tự, các vị thần tử mời quý vị. Đứng vào vị trí, hôm nay ta có chuyện muốn tuyên bố. Đây là gì vậy, một con vẹt lại chủ trì cuộc họp sao? Thập bát thần tử còn đứng đó làm gì, chuyện ta tuyên bố hôm nay có liên quan đến ngươi. Rõ. Vài ngày trước thập bát thần tử Tần Thư đã giúp đỡ Giao Trì Thánh Nữ tìm thấy Trung Dương Kinh thất truyền bấy lâu nay. Hôm nay Giao Trì ngũ bộ thánh kinh đã đầy đủ, sức mạnh lại đạt đến đỉnh phong, vì vậy mới đặc biệt tổ chức Giao Trì Thánh Hội. Giao Trì Thánh Hội theo như ta biết đây là đại hội vô cùng quan trọng, tổ chức cho tiên môn, ít nhất đã 500 năm rồi chưa tổ chức lại. Nghe nói Giao Trì Thánh Hội lần trước còn có đại đế đích thân đến xem. Bây giờ cho dù đại đế không đến, nhưng lần đầu tiên tổ chức sau 500 năm là vô cùng náo nhiệt. Bổn thần tử sớm đã có hứng thú với mỹ cảnh của Giao Trì, Thánh Hội lần này ta sẽ tham gia. Thánh Hội lần này được tổ chức trùng với hội bàn đào, Giao Trì cũng có đánh động đến số lượng bàn đào lần này có hạn. Quan hệ giữa Giao Trì và Vũ Hóa Môn rất tốt nên cho chúng ta 3 suất, vì vậy sẽ có 3 thần tử tham gia Thánh Hội lần này. 18 vị thần tử chỉ có 3 suất thôi, chia thế nào đây? Quả bàn đào nghe nói ngàn năm mới nở hoa, ngàn năm mới có quả, ngàn năm mới chín. Bàn đào có thể tăng tuổi thọ và tu vi vô cùng kỳ diệu, thật là muốn nếm thử một lần. Làm thế nào để chọn 3 trong số 18 người, các ngươi đúng là làm khó ta quá rồi. Điều đại nhân nói sai rồi, nên là chọn 3 trong số 17 thần tử mới đúng. Ha ha, ta thấy cũng đúng, thập bát thần tử Tần Thư cứ tự động loại đi. Nếu như ngươi đại diện cho Vũ Hóa Môn đến Giao Trì, là sẽ làm mất mặt Vũ Hóa Môn chúng ta. Các ngươi đừng quên, Trung Dương Kinh của Giao Trì là do bổn thần tử tìm thấy. Không có bổn thần tử, làm gì có Giao Trì Thánh Hội gì đó chứ. Các ngươi làm như vậy là ăn cháo đá bát đó. Ta có câu này không biết có nên nói không. Cho dù không đến hội bàn đào trong truyền thuyết, thì thánh điển có cấp bậc như Giao Trì Thánh Hội hệ thống lúc đó nhất định sẽ có nhiệm vụ tạm thời. Bây giờ mỗi ngày mình chỉ có thể ở Tuyệt Vân Phong để điểm danh thôi, phần thưởng cũng càng lúc càng ít, cũng không có nhiều tác dụng đối với mình nữa. Chỉ có nhiệm vụ mới có thể nhận được phần thưởng hậu hĩnh hơn, còn Đông Nhạc Đại Điển vẫn chưa tổ chức. Vậy mình nhất định phải đến Giao Trì Thánh Hội. Thập bát thần tử, không phải ta không cho ngươi cơ hội. Bây giờ có dùng cách nào để chọn ra 3 người đi chăng nữa thì Tần Thư ngươi nhất định cũng sẽ bị loại. Dù sao thì ngươi cũng sẽ xếp hạng chót thôi, ha ha. Ồn chết đi được, yên lặng hết cho ta. Điều ra ta đã nghĩ ra một cách, tỉ thí tu vi đơn thuần có chút không công bằng. Dù sao thời gian tu hành và thiên bẩm của các thần tử cũng không giống nhau, cảnh giới cũng không giống. Đây là một viên nạp nguyên cầu, có thể cất trữ được linh khí. Linh khí trong cơ thể mạnh yếu, nhiều ít mặc dù có liên quan đến cảnh giới nhưng cũng có mối quan hệ không nhỏ với cơ duyên tu hành của mỗi cá nhân. Có thể thể hiện được sức mạnh tổng hợp của một tu sĩ, chính là cách công bằng nhất. Vì vậy mời các vị thần tử cùng chuyển nhập linh khí vào trong nạp nguyên cầu. 3 người chuyển nhập nhiều nhất sẽ giành được suất đến Giao Trì. Bắt đầu, cách thi xem ai có nhiều linh lực này hay đấy, xem lão tử có dọa chết các ngươi không. Bây giờ linh lực của mỗi người đều được đại diện bởi một màu sắc khác nhau. 3 màu sắc chiếm nhiều không gian nhất trong nạp nguyên khí chính là 3 người được chọn tham gia Giao Trì Thánh Hội. Thập bát thần tử, ngươi hà tất gì phải như thế, mau về nhà chơi với tiểu yêu của ngươi đi. Nạp nguyên khí tiêu hao linh lực, Tần Thư có lẽ sẽ không cầm cự được nửa khắc đâu. Ngươi đánh giá cao hắn quá rồi, một kẻ đắm chìm tử sắc như hắn có khác gì phế nhân đâu. Tần Thư, có lẽ ngươi nên suy nghĩ về việc giao thần tử dám ra đây và từ chức thần tử này đi. Ngươi giữ chức thần tử này bao năm qua, cũng chính là nguyên nhân này bọn ta bị những thế lực vĩnh hằng khác chế giễu. Các vị, gần đây thập bát thần tử tu vi tiến bộ thần tốc, lỡ đâu có chuyện gì ngoài ý muốn sao? Không đúng, bây giờ vẫn có kẻ thay ta nói chuyện. Mặc dù là chuyện tốt, nhưng người chưa chắc đã là người tốt. Chỉ có thể nói vị thần tử này đã để mắt đến ta từ lâu, xem ra sau này vẫn phải cẩn thận hơn. Không thể có chuyện ngoài ý muốn, nếu như hắn ta có thể cầm cự được nửa khắc, bổn thần tử sẽ tự động rút lui. Nửa khắc sau, lúc nãy là ai nói nếu như bổn thần tử có thể cầm cự được nửa khắc sẽ tự động rút lui nhỉ? Bây giờ đã qua nửa khắc rồi, mời rời khỏi Vũ Hóa Đại Điện. Im lặng, điều ra ngài xem chuyện này phải làm sao đây? Thân phận thần tử cao quý, nói lời phải giữ lấy lời. Điều đại nhân xin nương tay, rút lui đi. Nào chúng ta tiếp tục,
lần này ta sẽ cầm cự được bao lâu nhỉ? Tần Thư tiểu nhân đắc chí, nếu như ngươi có thể cầm cự được một khắc, bổn thần tử sẽ rút lui. Một khắc sau, một khắc đã đến. Thập bát thần tử lại có thể tiếp tục ư? Cho dù tu vi của hắn đã đạt tới võ cảnh cũng không thể cầm cự lâu như vậy được. Lẽ nào Tần Thư đang dùng thủ đoạn bí ẩn nào đó sao? Mời điểu ra ra tay. Không cần đến điểu ra ra tay. Bổn thần tử rút lui. Thập bát thần tử bất luận ngươi dùng thủ đoạn gì để cầm cự đến bây giờ, thì ngươi cũng không thể đại diện cho Vũ Hóa môn đến giao trì được, chúng ta cứ đợi mà xem. Các ngươi đoán xem lần này bổn thần tử có thể cầm cự được bao lâu? Các ngươi hết người này đến người khác coi thường bổn thần tử, sao bây giờ không có ai dám ho he gì vậy? Nếu như thế mà đã sợ rồi thì các ngươi có tư cách gì mà bàn tán trước mặt ta chứ? Thập bát thần tử hoàn toàn không giống với lời đồn, như này là đang cố tình chế giễu các thần tử khác sao? Tên này thú vị đây. Đủ rồi thập bát thần tử, ngươi không có tư cách để chế giễu các thần tử khác đâu. Bổn thần tử cược ngươi nửa canh giờ, nếu như ngươi có thể cầm cự được nửa canh giờ, bổn thần tử sẽ tự động rút lui. Một mình ngươi không đủ, thêm vài người nữa đi, lần này bổn thần tử muốn chơi lớn một chút, tính cả bổn thần tử nữa. Cả ta nữa, không phải ta coi thường ngươi, nhưng thực sự ngươi không thể cầm cự được nửa canh giờ đâu. Thập bát thần tử đã đủ chưa? Ba thần tử cũng tạm được rồi, bắt đầu thôi. Nửa canh giờ sau, nửa canh giờ đã đến, ba vị lúc nãy xin mời. Tần Thư, là bọn ta xem thường ngươi rồi, đã có 5 người đi rồi. Xin hỏi 12 thần tử còn lại, các ngươi muốn cược thế nào? Im lặng. Các ngươi ai nấy đều cao cao tại thượng, đến lúc quan trọng thì lại không hò hé, cái thói quen này không hay đâu đấy nhé. Như này đi, bổn thần tử muốn chơi lớn hơn nữa. Ta lấy thần tử dám làm vật cược, có ai dám cược với ta không? Cái gì? Nạp nguyên khí theo thời gian sẽ hấp thụ gấp đôi lượng linh khí, thần tử bình thường sẽ rất khó cầm cự đến 1 canh giờ. Càng về sau càng khó cầm cự, nếu như ngươi đã lấy thần tử dám để cược thì bổn thần tử cược với ngươi nửa canh giờ. Ta nữa, dám lấy thần tử dám ra cược Tần Thư ngươi cũng thú vị đấy. Ta nữa, ta cũng tham gia. Cả ta nữa. Thú vị, điều ra ta sẽ làm chứng cho các ngươi, tổng cộng có 7 thần tử tham gia. Bắt đầu đi. Hôm nay xem được màn kịch hay rồi, thập bát thần tử này đang định giăng bẫy các thần tử khác à? Một khắc sau. Sao vậy chứ, sắp hết 1 canh giờ rồi, ta sắp không cầm cự được rồi. Tần Thư vẫn đang tiếp tục truyền linh khí. Cố cầm cự, hắn dám lấy thần tử dám để cược nhất định đã có tính toán. Nhưng phế vật cũng chỉ là phế vật, hắn tuyệt đối không thể cầm cự được 1 canh giờ. Nửa canh giờ sau, 7 vị thần tử thời gian đã đến, ta thắng rồi. Dương Minh lão tổ đã dạy ta rằng phi dương bạt hộ, kiếm chỉ chu thiên, hoành tảo nhất đại. Từ hôm nay sẽ không có ai dám coi thường Tần Thư ta nữa. Gì chứ, hắn ta lại có thể cầm cự được 1 canh giờ. Xem ra lời đồn không phải là thật rồi, thập bát thần tử không phải là một tên phế vật. 7 vị thần tử đã đánh cược mời lập tức rời khỏi đây. Điều ra ta vẫn muốn xem tiếp kịch hay. 7 vị thần tử đã rời đi với 5 thần tử trước đó, tổng cộng đã loại được 12 thần tử. Bây giờ vẫn còn 6 thần tử nữa. 5 vị còn lại có ai muốn cược với ta không? Tần Thư ngươi lại giấu sức mạnh, vậy quang minh chính đại mà đấu một lần đi, đừng giở trò nữa. Ha ha, không thêm chút màu sắc thì vô vị lắm, ta nói đám người các ngươi đều là lũ đạo đức giả. Thập tứ thần tử có đó không? Nghe nói tiểu yêu của ta đã mượn ngươi không ít tiền dưới tên ta. Có muốn cược món tiền đó không? Tần Thư bây giờ là thời khắc quan trọng, lực hút của nạp nguyên cầu không ngừng tăng lên. Thập tứ thần tử có ở đó hay không cũng sẽ không trả lời ngươi đâu, để tránh làm lộ sức mạnh thật của mình. Ngươi cũng đừng nhiều lời nữa, đấu với bọn ta một lần đi, ta muốn xem rốt cuộc ngươi có thể cầm cự đến lúc nào. Khụ khụ, nếu như các ngươi không cá cược nữa thì để điều ra ta cho các ngươi thêm chút màu sắc.